Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Table Tennis Review và mình là Lê Hiệp. Đến với video lần này, chúng ta hãy cùng trải nghiệm và đánh giá mặt vợt H3 hay còn gọi là Cuồng Phong. Vốn dĩ được biết đến là một trong những mặt vợt nổi đình nổi đám nhất của DHS. Mặt H3 Pro hay còn gọi là mặt H3 tuyển tỉnh được các cao thủ hàng đầu Trung Quốc sử dụng và tạo nên một làn sóng yêu thích trên toàn thế giới, và ở Việt Nam cũng không ngoại lệ. Nhưng mà để mua được một sản phẩm mặt H3 chính hãng DHS tại Việt Nam cũng không phải là một điều đơn giản. Các bạn có thể tham khảo địa chỉ mua hàng tại Phố Bóng Bàn, một trong những nhà cung cấp dụng cụ bóng bàn hàng đầu Việt Nam, đã có 8 năm trong việc kinh doanh và khẳng định uy tín thương hiệu. Và không để các bạn chờ lâu nữa, chúng ta hãy cùng trải nghiệm ngay sản phẩm này thôi nhá. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đánh giá qua ngoại hình của em nó. Về bao bì được đóng gói rất là chắc chắn, được hút chân không. Ở ngoài thì có hiển thị thông số là bản neo, tức là được tun sẵn từ nhà máy của nhà sản xuất, và khi chúng ta mang về chỉ việc cắt, dán và sử dụng, không phải tun nữa. Và bản tuyển tỉnh chúng ta có thì là nó sẽ cắt sẵn hai góc của mặt vợt. Đến với mặt sau của mặt vợt, ở đây chúng ta có một vài dòng giới thiệu của nhà sản xuất. Và ở phần mã vạch này có hai thông tin cơ bản, đó là độ cứng 39 độ và độ dày của mặt vợt là 2,15mm. Bây giờ chúng ta hãy cùng bóc sản phẩm nhé. Lớp Taki rất là dính các bạn ạ. Đây chúng ta đã có trên tay một mặt sản phẩm hoàn thiện DHS H3 hay còn gọi là Cuồng Phong. Ở mặt trước chúng ta thì có logo sản phẩm DHS, mã số sản phẩm được cấp chứng nhận bởi ITTF và tên sản phẩm. Và mặt sau chúng ta có series của sản phẩm này, độ dày 2,16mm và độ cứng là 39 độ. Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng cắt dán và trải nghiệm mặt vợt H3 Neo Pro lót xanh trên cốt vợt Viscaria Golden, một trong những combo cực kỳ quen thuộc của các vận động viên Trung Quốc. Chúng ta đi vào cảm nhận thực tế để thấy được độ dính của mặt vợt cao đến mức nào. Chúng tôi đã sử dụng hai cây vợt, một cây vợt dán mặt H3, một cây vợt dán mặt Raka X. Các bạn có thể thấy độ dính của H3 Neo Pro Blue là rất cao. Thử dao bóng để kiểm tra độ xoáy. Đối với những quả dao Gauss cực kỳ dễ thực hiện, dễ hơn hẳn so với mặt vợt Raka X XH mà nhóm từng thử nghiệm. Đánh đôi công thuận tay. Do mặt vợt có lớp Taki nên khi vào bóng góc vợt phải mở hơn so với bình thường. Đường bóng qua lại ổn định, quỹ đạo bóng trung bình, khá dễ dàng để điều chỉnh. Cú dập thuận tay đòi hỏi ở người chơi phải có thể lực tốt, bộ chân chuẩn, vững chắc và bóng chính xác sẽ đem lại một quả giật bóng thuận tay uy lực, độ xoáy lớn. Kỹ thuật tốt là điều kiện tiên quyết định xem bạn có chơi được mặt tàu hay không. Một điểm mà mình rất thích thú đó là tiếng bóng. Khi kết hợp H3 Neo Pro Blue cùng cốt vợt Viscaria Golden cho tiếng bóng cực kỳ đanh, một tiếng kêu đặc trưng của mặt tàu. Các bạn có thể nghe nó trong đoạn giật bóng này. Giật moi bóng xoay xuống,
cảm nhận của bản thân là khá dễ dàng do mặt vật có độ bám dính cao, bóng sang bàn có độ xoáy lớn, điểm rơi hiểm hóc, gây ra sự khó khăn cho đối phương trong việc phòng thủ. Đối giật. Việc phá xoáy của đối phương trong cú đối giật khá là dễ dàng với mặt vật có độ bám dính cao như H3 Pro. Tuy nhiên, như đã nói ở phần cú giật thuận tay, bạn phải đảm bảo mình có kỹ thuật tốt và vào bóng một cách chính xác. Trong cú bắt ngắn, khống chế giao bóng và phòng thủ. Đây là ưu điểm của dòng mặt vật có Taki, việc hy sinh độ nảy để đổi lấy sự kiểm soát cao. Việc bắt ngắn và khống chế giao bóng trong màn là rất dễ dàng. Tuy nhiên, có một phần lưu ý khi phòng thủ, ta sẽ tăng thêm một chút lực nếu mà không muốn bóng rút lưới. Như anh em đã biết thì không phải ai cũng có thể đánh được mặt tàu. Nhưng đặc biệt có một số người cầm mặt tàu là thấy ưng luôn. Vì sao? Vì họ có thiên hướng dùng ma sát nhiều hơn lực đập bóng, cơ thể mềm mại nhưng có bộ lườn, chân tốt, rất hợp với mặt tàu. Ngoài ra còn do họ đánh thiên về mềm mại hoặc mạnh nhưng vẫn đảm bảo ma sát và có thời gian chờ bóng tốt. Tuy nhiên cũng có nhiều người kỹ thuật quá quen với mặt mút thông thường nên khi cầm mặt tàu dính chậm sẽ cảm thấy choáng ngợp mà nản bóng. Đúc kết lại, không ai muốn đánh tốt mà không phải rèn luyện cả. Mặt tàu cũng như vậy, muốn đánh được nó bạn cần phải tìm hiểu trước, có người hướng dẫn thì càng tốt. Sau đó là quá trình tập luyện để thích ứng và phát huy nâng cao trình độ. Theo mình, mặt vật H3 Neo Pro Blue cực kỳ phù hợp với những người mới từ mặt vật thường chuyển sang hoặc những người đang chơi H3 Max Kit nhưng chưa hài lòng với tốc độ và độ xoáy của mặt vật này. Và như mình đã nói ở đầu video, việc mua một mặt vật H3 Neo Pro Blue chính hãng hiện nay khá khó khăn vì trên thị trường tràn ngập hàng giả, hàng nhái. Vậy lời khuyên cho các bạn là nên tìm đến các đại lý uy tín, lâu năm như cửa hàng phố bóng bàn để đảm bảo mua được hàng chuẩn. Mình là Hiệp, tới từ Table Tennis Review. Xin chào và hẹn gặp lại.